Vợ tôi đang... Bà đang về với ông. Tôi đã về với mình đây. Nhưng tôi còn đâu mảnh hình hài nữa. Tôi đã chết rồi má con bây ơi. Tôi thảm không biết chừng nào. Các bạn của tôi ơi, tôi trở về để nói cho các bạn biết rằng tôi đã chết. Địa ngục, cái chết thật là oan uổng, thật là vô nghĩa, nhưng lúc tôi biết thì đã quá muộn rồi. Các bạn ơi, các bạn còn sống, còn có ngày các bạn gặp được người thân yêu của các bạn có muốn tôi nói không? Trở về các bạn, muốn mau đi, dứt khoát mau đi, lừa bỏ đi các bạn ơi. Nếu không thì không thể tránh được cái chết cảm thương như tôi. Trở về đi các bạn ơi, nếu không thì quá muộn rồi, quá trễ rồi. Trở về đi, về đi các bạn ơi, về đi. How are you, G.I. Joe? It seems to me that most of you are poorly informed about the going of the war, to say nothing about a correct explanation of your presence over here. Nothing is more confused than to be ordered into a war to die or to be maimed for life without the faintest idea of what's going on. Good rounds! Fuck, I saw this. Fuck those. Good hit, Brent, good hit. Farther each time, just back. Christ. Race the tunnel, push it further that way. Yeah. Jesus fuck. Yeah, that's it.